Bài thơ Nàng Tiên Ốc. Xưa có bà già nghèo chuyên mò cô bát ốc. Một hôm mà bắt được một con ốc xinh xinh, vỏ nó biêng biếc xanh, không giống như ốc khác. Bà thương không muốn bán, bèn thả vào trong chum, rồi bà lại đi làm. Đến khi về thế lạ, sân nhà rau sạch quá, đàn lợn đã được ăn, cơm nước nấu tinh tươm, vườn rau tươi sạch cỏ. Bà già thấy chuyện lạ, bèn cố ý nhìn xem, thì thấy một nàng tiên bước ra từ chum nước. Bà già liền bí mật đập vỡ vỏ ốc xanh, rồi ôm lấy nàng tiên, không cho chui vào nữa. Hai mẹ con từ đó rất là thương yêu nhau.